Hi, chào mừng các bạn đã trở lại với kênh Món Ăn Ngon. Hôm nay thì mình sẽ làm món gà lollipop, là gà kẹo mút đấy các bạn. Để làm cái món gà này thì ở đây mình có chuẩn bị nửa ký cánh gà nhé. Mình dùng phần cánh gà để mình làm cho nó ra hình cái cây kẹo mút đó các bạn. Và đây là bột chiên giòn, mình dùng loại bột khô nhé. Một gói như vậy là 42g và mình sẽ sử dụng hết 2 gói. Và đây là chanh dây thì mình sẽ dùng 200g. Trứng gà thì mình dùng 1 trứng. Gừng mình dùng 1 củ nhỏ khoảng chừng 20g là được rồi. Mình dùng vài tép tỏi, vài củ hành tím. Phần đường thì mình sẽ dùng 2 muỗng canh, 1 muỗng canh tương ớt. Phần tiêu xay thì mình sẽ dùng khoảng nửa muỗng cà phê nhé. Tương cà thì mình dùng 1 muỗng canh. Muối thì mình dùng nửa muỗng cà phê và nửa muỗng cà phê hạt nêm. Và ở đây mình có dùng thêm một cái ống màu gạch tôm nha các bạn, để cho món ăn của mình nó sẽ có màu đẹp và hấp dẫn hơn. Còn các bạn không có thì mình khỏi dùng cũng được nha. Đầu tiên thì mình sẽ đập dập phần gừng này để mình rửa cánh gà. Mình xắt nhỏ ra như vậy nè các bạn, rồi mình dùng cái búa mình đập cho nó dập ra. Mình cho phần gừng vừa đập dập vào trong cái thau, rồi cho vào 1 muỗng canh muối. Sau đó mình sẽ cho phần cánh gà vào. Mình bắt đầu mình đảo đều lên nhé. Mình xoa đều cái phần cánh gà này khoảng 5 phút. Gừng và muối sẽ giúp cho phần cánh gà của mình nó được sạch hơn nè, và nó không còn cái mùi tanh nữa. Phần cánh gà thì mình đã rửa sạch xong rồi, và các bạn để cho nó thật là ráo nước nhé. Rồi bây giờ thì mình sẽ bắt đầu làm cái phần cánh gà này. Đây các bạn thấy gà nó sẽ có 2 cái nấc ở chỗ này. Mình dùng dao mình sẽ cắt ra. Mình cắt ra thành 3 đoạn như thế này. Và cái phần cuối cánh gà này mình không có dùng nha các bạn. Mình để riêng qua, các bạn có thể dùng để mình làm cái món gà chiên nước mắm cũng được nữa nè. Rồi bây giờ thì mình sẽ rút xương nó ra. Cái đoạn giữa này nè các bạn thì nó sẽ có 2 cây xương. Mình sẽ rút bỏ một cái cây xương nhỏ. Đây, mình rút được một cây xương nhỏ rồi. Giờ mình dùng cái dao đó các bạn, mình sẽ tuốt cho cái phần thịt này, tuốt cho nó xuống hết. Đây, mình dùng tay đó các bạn, mình lôi nó xuống như thế này. Đây, bây giờ thì các bạn nhìn thấy nè, giống như hình cái cây kẹo mút chưa? Tương tự với cái phần cánh gà này mình cũng làm như vậy luôn. Cái cách lấy xương như thế này nè các bạn, vừa dễ nè, và khi mình ăn nó cũng tiện lợi nữa. Mình cầm như thế này mình ăn. Tương tự thì mình sẽ làm cho đến khi nào hết cái phần cánh gà thì thôi nha. Bây giờ mình sẽ băm phần tỏi và hành tím cho thật là nhuyễn để mình ướp phần cánh gà. Phần tỏi và hành tím mình vừa băm nhuyễn xong á, mình cho trong cái túi lưới như thế này để mình vắt, mình lấy cái phần nước mình ướp gà. Còn phần xác thì mình sẽ giữ lại nha. Và mình sẽ cho phân nửa phần muối và hạt nêm vào. Mình chừa lại phân nửa để chút nữa mình làm phần nước sốt. Cho vào khoảng nửa muỗng cà phê đường nữa. Rồi mình sẽ rắc vào một ít tiêu xay. Mình trộn lên cho thật là đều rồi mình sẽ ướp khoảng 10 phút. Phần gà thì mình đã ướp được 10 phút rồi. Bây giờ mình sẽ đập vào một cái trứng gà. Mình trộn đều lên.
Sau đó mình sẽ cho cái phần bột chiên giòn khô vào. Rồi tiếp tục trộn đều lên nha. Mình sẽ rắc vào một ít màu gạch tôm. Các bạn chỉ cần cho một ít màu gạch tôm là được rồi. Đó, mình cho một ít thôi mà cái màu nó lên nè, các bạn thấy nè. Wow, rực rỡ ghê chưa. Mình trộn cho cái màu này nó đều lên nè, và bột phải đều nữa. Rồi phần cánh gà thì mình đã trộn đều xong hết rồi. Bây giờ thì mình sẽ đem đi chiên. Và khi đem đi chiên ấy, thì các bạn nhớ là mình phải tuốt cái phần thịt xuống như thế này để cho nó tạo thành cái hình cây kẹo mút. Mình đã cho dầu vào trong chảo rồi và đun cho phần dầu này nóng lên. Rồi phần dầu cũng đã nóng rồi, bây giờ mình sẽ cho cánh gà vào. Mình sẽ chiên cho nó chín vàng đều hết là được. Trong lúc mà mình chiên á, thì mình sẽ chiên với lửa lớn. Và phần dầu á, thì nó sẽ ngập mà xăm xắp cái phần gà như thế này nha. Đây các bạn có thể nhìn thấy nè, gà mình chiên vàng như thế này, rất là thơm luôn. Rồi vàng như vậy là được rồi nha các bạn. Giờ mình sẽ gấp ra, mình để vào trong một cái rây để cho nó rõ dầu. Bây giờ thì mình sẽ cắt chanh dây ra để mình làm phần nước sốt. Mình dùng cái muỗng để mình nạo cái phần chanh dây vào trong cái rây. Rồi sau đó mình lượt để mình lấy cái phần nước thôi, bỏ cái phần hạt đi. Chanh dây này đó các bạn, mình nghe mùi thôi là chảy nước miếng rồi. Cái mùi nó chua chua. Phần nước chanh dây thì mình đã lượt xong rồi. Bây giờ thì mình sẽ cho hết cái phần đường còn lại vào. Và cho hết phần muối và hạt nêm còn lại vào luôn. Sau đó mình sẽ cho tương ớt vào. Rồi cho tương cà vào nữa. Rồi mình sẽ khuấy đều lên nha. Mình sẽ cho vào trong chảo 2 muỗng canh dầu ăn. Sau đó mình sẽ cho vào 1 muỗng canh tỏi và hành tím băm nhuyễn. Mình phi cho tỏi và hành tím vàng thơm lên, rồi đổ cái phần nước sốt mà mình đã trộn vào. Rồi mình đã đổ cái phần nước sốt vào rồi nha các bạn. Hồi nãy mình quên nhấn nút quay cho các bạn xem rồi đó. Rồi mình sẽ để lửa nhỏ thôi. Khuấy đều lên cho cái phần gia vị nó tan ra hoàn toàn, rồi các bạn nêm nếm lại cho hợp khẩu vị ăn. Vị nó sẽ chua chua, mặn mặn, ngọt ngọt đấy các bạn. Xong rồi bây giờ thì mình sẽ cho cánh gà vào. Mình sẽ đảo đều lên. Các bạn nhớ là phải để lửa nhỏ nha, để mình đảo đều nó không có bị khét. Với lại cái phần nước sốt này nó sẽ thấm vào trong cánh gà hơn. Wow, bây giờ thì nhìn cái màu rất là đẹp luôn. Mình đảo đều lên khoảng 2 phút rồi mình tắt bếp. Wow, các bạn nhìn nè, nhìn cái miếng kẹo gà của mình nè. Wow, rất là hấp dẫn luôn nha. Màu sắc thì rất là bắt mắt nè, và mùi thì cực kỳ thơm luôn. Wow, rất là ngon luôn á các bạn. Vị mặn mặn, ngọt ngọt nè, chua chua, rất là ngon luôn. Và đặc biệt là rất là đậm đà nữa.